Buồn ngủ quá. Cảnh con ốm đêm mệt. Con ốm á? Vâng. Tầm này nó đang ốm, gọi cho con thì cơ mà ốm bình thường. Không biết có phải cậu ta nhú răng không mà ốm ốm này, đau họng này, ho này. Vừa hôm qua đi khám mất bố chiếc dép lại bỏ luôn một chiếc nữa nữa là mất một đôi. Lê nhỉ? Đang tầng căng răng lắm đang đang kiểu hoa trắng này lại chen bị vàng mà nó mới đẹp. Áo vừa mua 3 lít năm nay xong chưa mặc hết mùa mà mẹ bỏ giống. Nhị vàng bông trắng lá xanh. Khỏe đấy.